Hứa Khải nói về Đàm Tùng Vận trên VTC, cô ấy đã đem lại cảm giác ấm áp và yên bình cho tôi mỗi khi được ở bên cô ấy. Buổi phỏng vấn hôm ấy trên VTC vốn đã nhận được rất nhiều sự quan tâm từ cộng đồng mạng ngay từ khi thông tin được công bố, nhưng không ai ngờ rằng chỉ một câu nói của Hứa Khải về Đàm Tùng Vận lại có thể khiến cả mạng xã hội rung động suốt nhiều ngày liên tiếp. Khi được hỏi cảm giác của anh mỗi khi ở cạnh Đàm Tùng Vận, Hứa Khải đã im lặng vài giây trước khi mỉm cười rất nhẹ rồi nói rằng cô ấy mang lại cho anh cảm giác ấm áp và yên bình mỗi khi được ở bên cạnh. Chính khoảnh khắc ấy đã khiến rất nhiều người xem cảm thấy trái tim mình như chậm lại. Không phải một câu nói quá hoa mỹ, cũng không phải lời khẳng định mạnh mẽ như trong phim tình cảm, nhưng chính sự chân thành trong ánh mắt và giọng nói của anh mới là điều khiến người khác xúc động. Trong suốt buổi phỏng vấn, Hứa Khải vẫn giữ phong thái điềm tĩnh quen thuộc. Anh mặc áo sơ mi tối màu đơn giản, ngồi dưới ánh đèn vàng nhẹ trong không gian studio yên tĩnh. Nhưng ngay khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, biểu cảm của anh gần như thay đổi rất rõ. Ánh mắt vốn bình tĩnh bỗng trở nên dịu hơn, giọng nói cũng chậm lại như thể đang thật sự nghĩ về một người rất đặc biệt. Người dẫn chương trình sau đó tiếp tục hỏi điều gì ở Đàm Tùng Vận khiến anh cảm thấy thoải mái đến như vậy. Hứa Khải bật cười nhẹ rồi nói rằng cô là người luôn khiến bầu không khí xung quanh trở nên dễ chịu hơn. Dù lịch trình có mệt mỏi thế nào, chỉ cần nhìn thấy cô cười thì tâm trạng của anh cũng tốt lên rất nhiều. Câu trả lời ấy lập tức khiến cộng đồng mạng bùng nổ. Rất nhiều fan nói rằng họ chưa từng thấy Hứa Khải nói về ai với ánh mắt dịu dàng đến vậy trong một buổi phỏng vấn. Điều đặc biệt nhất là cách anh nói những lời ấy hoàn toàn tự nhiên, không giống những câu trả lời mang tính xã giao thường thấy trong giới giải trí. Cảm xúc của anh lúc ấy gần như hiện rõ qua từng ánh nhìn và biểu cảm nhỏ. Có khoảnh khắc anh cúi đầu cười như đang nhớ lại điều gì đó rất vui vẻ giữa mình và Đàm Tùng Vận. Chính sự vô thức ấy lại khiến mọi thứ trở nên chân thật hơn rất nhiều. Sau khi đoạn phỏng vấn được đăng tải lên mạng xã hội, hàng triệu lượt xem xuất hiện chỉ trong thời gian ngắn. Các đoạn cắt riêng phần Hứa Khải nhắc đến Đàm Tùng Vận liên tục được chia sẻ khắp nơi. Nhiều người nói rằng họ đã xem đi xem lại chỉ để cảm nhận lại ánh mắt của anh trong khoảnh khắc ấy. Không ít fan còn bình luận rằng đôi khi sự dịu dàng thật sự không nằm ở lời nói quá lớn lao, mà nằm ở cách một người nhắc đến người khác bằng giọng điệu đầy bình yên. Trong phần tiếp theo của chương trình, người dẫn hỏi Hứa Khải rằng anh cảm thấy Đàm Tùng Vận là kiểu người như thế nào ngoài đời. Anh suy nghĩ vài giây rồi trả lời rằng cô là người rất chân thành và luôn quan tâm đến cảm xúc của người khác. Anh kể rằng trong những buổi ghi hình kéo dài đến khuya, Đàm Tùng Vận thường là người đầu tiên hỏi mọi người đã ăn uống chưa hay có mệt không. Dù bản thân cũng rất mệt, cô vẫn luôn cố gắng mang năng lượng tích cực đến cho những người xung quanh. Khi nghe anh kể những điều ấy, rất nhiều fan cảm thấy hình ảnh của Đàm Tùng Vận càng trở nên đẹp hơn trong mắt họ, không chỉ bởi ngoại hình trẻ trung hay diễn xuất tự nhiên, mà còn bởi cách cô âm thầm chăm sóc cảm xúc của người khác. Và có lẽ chính điều đó đã khiến Hứa Khải cảm nhận được sự ấm áp mà anh nhắc đến trong buổi phỏng vấn hôm ấy. Có một khoảnh khắc khiến cộng đồng mạng đặc biệt chú ý. Khi MC hỏi rằng điều gì khiến anh nhớ nhất mỗi khi làm việc cùng Đàm Tùng Vận, Hứa Khải đã mỉm cười rất lâu trước khi trả lời. Anh nói rằng điều anh nhớ nhất chính là tiếng cười của cô. Một tiếng cười rất tự nhiên, rất sáng và khiến người khác cảm thấy mọi áp lực dường như biến mất trong vài giây. Khi nói câu ấy, ánh mắt của anh mềm đi rõ rệt. Và chính biểu cảm ấy đã khiến vô số fan gần như tan chảy. Sau buổi phát sóng, các chủ đề liên quan đến Hứa Khải và Đàm Tùng Vận nhanh chóng leo lên bảng tìm kiếm nóng. Có người nói rằng họ cảm thấy những lời Hứa Khải nói giống như một đoạn hội thoại bước ra từ phim tình cảm, nhưng điều khiến mọi người rung động hơn cả là cảm giác chân thật trong từng câu chữ. Không quá khoa trương, không cố tạo hiệu ứng, chỉ đơn giản là những cảm xúc rất dịu dàng được nói ra bằng sự chân thành. Nhiều fan sau đó còn bắt đầu nhìn lại những khoảnh khắc hai người từng xuất hiện cạnh nhau. Trước đây, họ nhận ra rằng mỗi lần ở cạnh Đàm Tùng Vận, Hứa Khải thường cười nhiều hơn bình thường. Ánh mắt của anh cũng dịu dàng hơn rất rõ. Có những lúc cô chỉ nói một câu rất nhỏ nhưng anh lại chăm chú lắng nghe như thể mọi thứ xung quanh đều không còn quan trọng nữa. Chính những chi tiết ấy khiến cộng đồng mạng tin rằng cảm giác yên bình mà anh nhắc đến không phải chỉ là lời nói nhất thời. Trong một đoạn hậu trường từng được lan truyền trước đó, Đàm Tùng Vận vô tình làm rơi kịch bản xuống đất khi đang chuẩn bị quay. Hứa Khải gần như ngay lập tức cúi xuống nhặt giúp cô mà không cần suy nghĩ. Khoảnh khắc ấy lúc trước chỉ được xem như một hành động lịch sự bình thường. Nhưng sau buổi phỏng vấn trên VTC, rất nhiều người bắt đầu nhìn lại và cảm thấy mọi ánh mắt cùng cử chỉ giữa hai người dường như đều mang theo sự dịu dàng đặc biệt. Có fan viết rằng điều đẹp nhất không phải là việc họ có thật sự ở bên nhau hay không, mà là cách họ khiến người khác tin vào những cảm xúc nhẹ nhàng và chân thành giữa cuộc sống đầy vội vã này. Khi nhìn Hứa Khải nói về Đàm Tùng Vận bằng ánh mắt bình yên như thế, người ta có cảm giác như đang nghe một người kể về nơi khiến trái tim mình được nghỉ ngơi sau rất nhiều mệt mỏi. Nhiều năm sau, đoạn phỏng vấn ấy vẫn thường được fan nhắc lại như một trong những khoảnh khắc đẹp nhất giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Không có những lời hứa quá lớn lao,
không có cảnh tượng quá kịch tính, chỉ có một người đàn ông bình tĩnh ngồi dưới ánh đèn studio và nói về một cô gái bằng giọng điệu dịu dàng nhất, nhưng đôi khi chính những điều giản dị như vậy lại dễ khiến người khác nhớ mãi hơn bất cứ điều gì, và có lẽ điều khiến cộng đồng mạng rung động nhất sau buổi phỏng vấn hôm ấy chính là việc họ nhận ra rằng giữa thế giới giải trí luôn ồn ào và đầy áp lực vẫn tồn tại những cảm xúc rất nhẹ nhàng, một cảm giác ấm áp, một cảm giác bình yên, và đôi khi chỉ cần được ở cạnh một người khiến mình cảm thấy như vậy thôi cũng đã là điều vô cùng quý giá rồi. Sau buổi phỏng vấn trên VTC, rất nhiều người bắt đầu chú ý hơn đến cách Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận trong những lần xuất hiện trước đây. Càng xem lại các đoạn hậu trường hay những buổi ghi hình cũ, fan càng cảm thấy những lời anh nói hôm ấy hoàn toàn không phải là câu trả lời xã giao. Bởi gần như ở bất kỳ khoảnh khắc nào khi đứng cạnh Đàm Tùng Vận, ánh mắt của Hứa Khải đều mang theo cảm giác rất yên lặng và dịu dàng. Có một đoạn video hậu trường từng được chia sẻ cách đây khá lâu bỗng nhiên được lan truyền trở lại sau buổi phỏng vấn. Trong video ấy, cả hai đang ngồi nghỉ giữa giờ quay. Đàm Tùng Vận vừa đọc kịch bản vừa vô thức hát vu vơ một đoạn nhạc nhỏ. Những người xung quanh đều đang trò chuyện rất ồn ào, nhưng Hứa Khải lại ngồi im lặng nhìn cô trong vài giây rất lâu rồi bất giác mỉm cười. Lúc trước nhiều người không để ý đến khoảnh khắc ấy, nhưng sau khi nghe anh nói rằng cô mang lại cảm giác ấm áp và yên bình, fan mới nhận ra ánh mắt ấy dường như đã nói lên tất cả từ rất lâu rồi. Điều khiến cộng đồng mạng xúc động nhất chính là cách Hứa Khải miêu tả cảm xúc của mình. Anh không dùng những từ ngữ quá mãnh liệt hay lãng mạn kiểu phim ảnh. Anh chỉ nói rằng mỗi khi ở cạnh Đàm Tùng Vận, anh cảm thấy rất bình yên. Nhưng đôi khi chính những cảm xúc nhẹ nhàng như vậy lại là điều khiến người khác khao khát nhất trong cuộc sống trưởng thành đầy áp lực. Nhiều fan lâu năm sau đó bắt đầu chia sẻ cảm nhận của họ về mối liên kết giữa hai người. Có người viết rằng mỗi lần nhìn thấy Đàm Tùng Vận cười khi đứng cạnh Hứa Khải, họ luôn có cảm giác cô thật sự rất thoải mái, không phải kiểu cười lịch sự trước ống kính mà là nụ cười xuất hiện rất tự nhiên như khi ở cạnh một người khiến mình an tâm. Trong khi đó, Hứa Khải vốn nổi tiếng là người khá điềm tĩnh và ít biểu lộ cảm xúc quá nhiều, nhưng mỗi khi nhắc đến cô, biểu cảm của anh gần như luôn mềm lại rõ rệt. Có những khoảnh khắc rất nhỏ được cộng đồng mạng đào lại sau buổi phỏng vấn ấy. Chẳng hạn như trong một buổi ghi hình ngoài trời khá lạnh, Đàm Tùng Vận vô thức xoa tay vì rét, Hứa Khải đứng bên cạnh nhìn thấy liền đưa cho cô ly nước nóng mình đang cầm mà không nói gì nhiều. Hay trong một lần khác, khi cô vô tình bước hụt nhẹ trên sân khấu vì vướng váy, anh gần như phản xạ ngay lập tức đưa tay ra đỡ cô. Những hành động ấy lúc đầu chỉ được xem là phép lịch sự bình thường, nhưng càng nhìn lại, fan càng cảm thấy chúng mang theo sự quan tâm rất tự nhiên. Sau khi chương trình phát sóng, các diễn đàn mạng xã hội gần như tràn ngập những bài viết cảm xúc. Có người nói rằng họ đã xem rất nhiều cuộc phỏng vấn của nghệ sĩ nổi tiếng, nhưng hiếm khi thấy ai nhắc về một người khác bằng giọng điệu nhẹ nhàng đến vậy. Giống như khi Hứa Khải nói về Đàm Tùng Vận, anh không chỉ đang nhắc đến một bạn diễn thân thiết mà giống như đang kể về nơi khiến trái tim mình cảm thấy được nghỉ ngơi. Nhiều fan còn đặc biệt chú ý đến khoảnh khắc cuối buổi phỏng vấn. Khi MC nhắc lại câu nói ấm áp và yên bình, Hứa Khải chỉ cúi đầu cười rất nhẹ rồi im lặng vài giây. Chính sự im lặng ấy lại khiến người xem xúc động hơn cả những lời nói dài dòng. Bởi đôi khi có những cảm xúc rất khó diễn tả thành lời, chỉ cần ánh mắt và nụ cười thôi cũng đã đủ để người khác hiểu được phần nào. Trong những ngày sau đó, mỗi lần Đàm Tùng Vận xuất hiện tại sự kiện, cộng đồng mạng lại nhắc đến câu nói của Hứa Khải rất nhiều. Có fan bình luận rằng bây giờ họ đã hiểu vì sao mỗi lần đứng cạnh cô, anh luôn mang vẻ mặt bình yên hơn bình thường. Đàm Tùng Vận có kiểu năng lượng rất dịu dàng, không quá ồn ào, không cố trở thành trung tâm của mọi ánh nhìn, nhưng lại khiến người khác cảm thấy thoải mái khi ở gần. Điều đẹp nhất trong toàn bộ câu chuyện ấy có lẽ nằm ở chỗ cảm xúc giữa họ không mang cảm giác quá phô trương, không cần những lời yêu đầy kịch tính hay những hành động quá lớn lao, chỉ là những ánh mắt yên lặng, những nụ cười vô thức và cảm giác bình yên khi ở cạnh nhau. Nhưng đôi khi chính những điều giản dị ấy lại khiến người khác rung động lâu nhất. Có một fan từng viết rằng khi còn trẻ, họ luôn nghĩ tình yêu phải thật mãnh liệt mới đáng nhớ. Nhưng càng trưởng thành, họ càng nhận ra điều quý giá nhất lại là việc có một người khiến mình cảm thấy yên lòng mỗi khi ở bên cạnh. Và khi nghe Hứa Khải nói về Đàm Tùng Vận trên VTC, họ cảm thấy như cuối cùng cũng nhìn thấy được kiểu cảm xúc ấy ngoài đời thật. Nhiều năm sau, đoạn phỏng vấn ấy vẫn thường xuyên được fan chia sẻ lại mỗi khi nhắc đến Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Người ta vẫn nhớ ánh đèn vàng dịu trong studio hôm đó, nhớ ánh mắt của Hứa Khải khi nhắc đến cô và nhớ cả giọng nói chậm rãi đầy cảm xúc của anh. Có những câu nói không cần quá hoa mỹ nhưng vẫn đủ khiến người khác ghi nhớ rất lâu. Bởi đôi khi điều đẹp nhất trên đời này chỉ đơn giản là tìm được một người mang lại cho mình cảm giác ấm áp và bình yên giữa những ngày đầy mệt mỏi.